Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh chuối dân dã của miền Tây nè. Bánh chuối kết hợp với đậu xanh, vừa lạ mà vừa ngon. Bánh thì dai dai mềm mềm, béo thơm, rất là đậm đà luôn. Bây giờ mời các bạn cùng xem video nha. Nguyên liệu đầu tiên không thể thiếu chính là chuối. Chuối ở đây là mình dùng cái loại chuối sim đen, thì cái trái chuối nó sẽ chín, nó ngọt hơn. Tiếp theo mình có một chén bột năng 150g, một chén bột gạo 150g luôn, thì hai loại mình dùng 300g. Và bên đây là nửa chén đường. Đường thì các bạn dùng loại nào cũng được ha. 200ml nước cốt dừa. Bên đây là mình có 200ml nước, thêm chút xíu muối nữa nè. Rồi các bạn sẽ cho phần đường vô. Đường này là mình dùng cái loại đường chải, đường mía, dằn thêm chút muối nè. Cho 100ml nước vô, bắt lên trên bếp thì các bạn sẽ nấu cho cái hỗn hợp này nó sôi lên. Khi đường nó sôi thì để lửa nhỏ nha, để cho nó tan cái phần đường này ra, thì cái nước đường của mình nó thơm nè, và cũng giúp cho nước đường nó lên màu đẹp nữa đó. Mình cứ đảo nhẹ vậy nè. Khi mà đường nó tan hẳn ra thì mình thấy nước đường bắt đầu nó sẽ hơi keo sệt lại một chút, và lúc này nó lên màu đẹp rồi. Mình sẽ thêm vào đây 200ml nước cốt dừa hồi nãy chuẩn bị nè, cho vào sau để giữ cái độ béo ngon. Và mình thắng cái nước đường trước thì giúp nước đường của mình nó thơm, nó lên màu đẹp. Còn các bạn cho một lượt vô thì nó sẽ lợn cợn lắm. Rồi bây giờ mình tắt bếp nha, mình để qua một bên, hoặc là các bạn cho nó ngâm vào trong cái thau nước cho nó nhanh nguội. Bây giờ thì mình đi pha bột. Mình sẽ cho lần lượt hết hai loại bột vào trong thau. Hai loại mình dùng là 300g. Tiếp theo là 200ml nước hồi nãy nè, cũng cho vô hết luôn. Lúc này thì bột nó còn khô dữ lắm. Mình sẽ lấy cái phần nước đường mình cho vào trộn. Nước đường này thì mình để cho nó còn ấm ấm thì các bạn hãy cho vào trong bột nha, chứ đừng có nóng. Nếu mà nóng là mình cho vào bột nó sẽ bị ốc trâu, khó tan lắm, hồi mất công mình phải rây nó lại nữa. Mình trộn cho nó thật là đều lên. Thì mình nấu nước đường sẵn thì mình thấy cho vào bột phần bột của mình nó cũng tạo được cái độ sệt nữa. Cứ trộn đều. Khi mà bột nó tan hẳn rồi thì các bạn sẽ để nó qua một bên. Mình để yên khoảng 15 phút để cho bột nó nở kỹ thì vô bánh nó ngon. Bây giờ đi lột chuối luôn. Chuối sim lá đen. Càng chín mùi thì chuối của mình nó càng ngọt nhiều ha, và làm bánh nó sẽ ngon hơn. Thì mình dùng cái công thức này khoảng 10 trái chuối vừa vừa nhỏ nhỏ vậy nè. Nếu mà chuối lớn hơn thì các bạn dùng khoảng 8 trái cũng được. Còn cái nải này nó cũng hơi nhiều. Lột ra xong thì để qua một bên, hoặc là các bạn vừa lột mình vừa sắc khoanh luôn cũng được. Làm cách nào thấy tiện nhanh thì các bạn cứ làm nha. Lột sẵn rồi mình sắc cho nó dễ. Mình sẽ sắc khoanh lát mỏng mỏng vậy nè, cho vào trong bột một chút nữa mình trộn ra nhìn nó đẹp bắt mắt hơn. Hoặc là không có thích sắc thì các bạn cho chuối vô mình bóp ra, hoặc là mình tán ra cho nó nhỏ cũng được nữa, cách nào cũng được. Quay trở lại bột, bây giờ khuấy đều lên nha. Mình chuẩn bị chuối xong là mình khuấy cái phần bột mình trộn được rồi, cho cái phần chuối vô nè, và các bạn chừa lại một ít để một chút nữa mình trang trí lên trên cái mặt bánh nhìn cho nó bắt mắt ha. Còn nhiều thì cho vào để trộn cùng với bột, để cho bột và chuối nó hòa lẫn với nhau. Mình trộn đều lên thì mình thấy cái phần nước bột nó cũng sệt sệt rồi, nên nó cũng không quá đặc đâu. Ở đây là mình có đậu xanh hấp chín nè, mình dùng gần nửa chén Các bạn không thích thì mình bỏ qua cũng không sao nha, có đậu xanh vô thì ăn nó sẽ ngon. Trộn đều lên, đậu xanh nó cũng giúp cho phần bột của mình nó tạo thêm cái độ sệt Mình trộn cho đều xong rồi thì mình bắt đầu mình chuẩn bị cái khuôn là mình đi hấp được rồi. Mình dùng cái khuôn 22cm nha, nhớ quét sơn lớp dầu mỏng để chống dính cho khuôn. Rồi bây giờ khuấy đều thau bột lên, các bạn sẽ gót vô luôn, không có cần phải hấp nóng đâu. Mình gót vô một chút mình hấp chín nó cũng tróc Mình đè đè nó xuống vậy nè, để cho phần chuối nó đều với bột. Rồi cái lớp ở bên trên nè, các bạn sẽ cho thêm một lớp chuối để cho nó đẹp mắt hơn nè. Một chút nữa mình nhớ đè đè xuống ha, cho nó phủ đều bột.
thì chuối và bột nó sẽ đều nhau. Một chút nữa nó chín á, cái phần bột nó trong nó sẽ nổi chuối lên. Sẽ cho vào trong nồi đem đi hấp. Thì các bạn bắt sẵn nước sôi, mình hấp nửa tiếng với lửa trung bình. Sau nửa tiếng là bánh của mình nó chín nè. Khuôn bánh nhìn màu sắc bắt mắt ha. Đường nó lên màu nè, ở bên trên nó thì có thêm đậu xanh nữa. Hấp dẫn. Thì chờ cho khuôn bánh nó nguội, các bạn hãy lấy ra, nó sẽ dễ dàng hơn. Nó sẽ không có bị dính. Và bánh càng nguội nó càng tăng thêm cái độ ngon á. Mới còn nóng á, các bạn ăn nó sẽ hơi mềm và cái độ béo nó cũng không nhiều. Mình lấy ra nó dễ lắm. Tại vì nãy mình có thoa dầu vào trong cái khuôn và trong bột cũng có nước cốt dừa đó. Họ nhìn ngon ha. Khuôn bánh hấp dẫn quá chừng. Ở trên nó có cái lát chuối mỏng mỏng á. Theo cái kiểu bánh truyền thống là mình sẽ làm là chuối phải bóp nhuyễn. Còn ở đây là mình làm theo cái kiểu sắc khoanh thì là chuối ăn kèm với nước cốt dừa. Nhưng mà hôm nay mình đã kết hợp nước cốt dừa vào trong bánh cho nên không có cần phải thắng thêm. Đây chuối ngon nè, màu đường cũng đẹp. Có thêm đậu xanh thì nó sẽ thơm và nó bùi bùi hơn. Còn nếu các bạn không có thích đậu xanh thì mình bỏ qua cũng không sao. Phần bánh chuối và bột của mình vậy cũng ngon lắm rồi. Mình sẽ cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ ha. Cái khuôn này là mình thấy làm bánh nó cũng dày nè. Nếu như các bạn thích cho nó mỏng hơn thì mình có thể chia ra làm 2 khuôn 18, mình hấp cũng ngon luôn nha. Cái bánh nó sẽ mỏng hơn á. Bánh dày thì chút nữa mình sẽ cắt thật là nhỏ lại. Càng nhỏ thì ăn nó càng ngon. Kết hợp với cái đường mía thì cái độ thơm nó sẽ đặc biệt hơn. Thay vì các bạn dùng đường cát trắng, cái bánh của mình nó không có màu đẹp. Thêm lên trên đây một ít mè rang nữa ha, cho nó tăng thêm cái độ ngon. Bánh chuối đã sẵn sàng rồi đó. Vừa có màu bắt mắt, vừa hấp dẫn, đơn giản, một món bánh miền quê. Thường là nhà ai cũng sẽ có chuối chín, nên nó thêm chút bột để các bạn có ngay một món bánh tráng miệng ngon cho cả nhà. Dẻo, mềm, béo, độ ngọt cũng đậm đà luôn. Thơm thơm và bùi của đậu xanh nữa. Vừa lạ miệng mà vừa hấp dẫn. Thì mình thấy làm không có khó. Chỉ cần trộn bột, nấu nước đường là các bạn đã có món bánh ngon rồi. Còn nếu mà thích thêm nước cốt dừa thắng riêng thì các bạn thắng rồi cái mình chan lên ăn cũng ngon luôn. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Vui lòng đăng ký kênh ủng hộ mình và để xem các video mỗi ngày miễn phí. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.